Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn mà là kỷ niệm của một thời cấp sách tứ trường của rất là nhiều người. Đó là món bò bía, một món ăn đường phố đơn giản nhưng mà ngon lắm luôn. Trong video Diễm chia sẻ cách làm tương chấm, đơn giản dễ làm nhưng mà mình chỉ cần thêm tí xíu một nguyên liệu rất là dễ tìm thì làm cho tương lại thơm ngon hơn nhiều lắm. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm bò bía với Diễm nha. Đầu tiên mình đi sơ chế tép trước nha. Tép dùng cho món bò bía này mình dùng tép con loại khô. Thì ở Na Uy mình mua cái loại này là loại lông đá. Mình để cho tan đá hoàn toàn là được. Một gói như vậy 100g thì mình dùng hết luôn ha. Cái mùi tép này nó không có được thơm và cái vị nó cũng mặn đó. Vì vậy bây giờ Diễm sẽ cho nước sôi, tức là nước mình vừa nấu sôi, mình cho vào đây để mình ngâm cái tép, giúp cho cái tép nó khử cái mùi tanh, đồng thời cái vị mặn trong tép nó cũng giảm bớt. Mình ngâm nước sôi 5 phút nha. Sau 5 phút thì bây giờ mình đổ tép ra một cái rây, mình để cho ráo nước. Đó, để ở đây cho ráo nước cũng khoảng 5 phút ha. Vì cái tép này cái màu nó hơi trắng đó, vì vậy Diễm sẽ xài thêm dầu màu điều. Dầu màu điều thì cách làm rất là dễ ha. Mình mua hạt điều màu là cái hộp này nè. Một hộp như vậy nó là 100g thì tùy mình thích làm một lượt hay là mình chia làm đôi. Diễm thì Diễm làm 50g hạt điều màu với lại 250ml dầu ăn bắt lên bếp, mình để cái lửa trung bình, mình khuấy đều, mình thấy cái dầu ra cái màu đỏ cam như vậy thì mình nhắc khỏi bếp, mình đổ ra cái rây, mình lọc lấy dầu ha, còn cái phần hạt điều màu thì mình bỏ đi. Bắt một cái chảo lên bếp nè, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu màu điều. Còn nếu mà mình không có dầu màu điều thì mình xài dầu ăn thường. Mình cho vào 1 tép tỏi băm ha, rồi mình bật cái lửa lớn. Mình đợi cho dầu sôi nè, cho cái tỏi nó vừa thơm thôi, đừng có cho vàng ha, vừa thơm là được. Thì mình lấy tép hồi nãy mình đã ngâm và mình để ráo đó, mình cho vào liền. Mình vẫn giữ lửa lớn nha, và mình đảo cho cái tép này nó thấm dầu. Mình dùng dầu màu điều thì cái màu tép nó có cái màu đỏ cam, nó sẽ đẹp hơn. Còn nếu không có thì mình cứ dùng dầu ăn bình thường, không có sao hết. Tùy mình thích cái tép này, nhưng mà Diễm nhớ hồi xưa ăn nó sẽ có cái vị ngọt, vì vậy Diễm nêm vào đây 10g đường và thêm 1/4 muỗng cà phê tiêu. Mình có thể nêm trước một ít đường đi rồi mình nếm ha. Nếu mà mình thấy cái vị nó vừa ăn rồi thì mình không cần nêm thêm, cũng tùy cái độ mặn của tép đó. Rồi tiếp tục giữ cái lửa lớn và bây giờ mình cứ đảo cho tép nó khô là được. Thời gian thì cũng rất là nhanh ha. Đó, mình thấy nó khô ráo như vậy nè. Và thơm nữa thì mình nhắc khỏi bếp. Còn nếu mà mình không có tép này mình cũng có thể dùng tôm khô nha. Tôm khô mình cũng ngâm nước sôi, sau đó mình nên giã ra tí xíu cho cái tôm nó nhuyễn thì nó sẽ thấm, nó ngon hơn. Nguyên liệu thứ hai đó chính là lạp xưởng. Diễm có 2 cây này là 150g. Mình cho vào một cái chảo ha, rồi mình cho vào đây 100ml nước. Nếu mà mình có nước dừa tươi thì mình cho vào càng ngon. Rồi mình bật lửa lên và mình nấu cho lạp xưởng chín ha. Đó, nước sôi thì mình cứ hạ lửa trung bình chút và mình nấu cho tới khi nước nó cạn. Thỉnh thoảng đó mình tới mình đảo qua chút, tránh cho lạp xưởng nó bị cháy ở dưới. Đó, khi mà nước nó rút như vậy thì mình cứ đảo đều ha, cho lạp xưởng nó vàng lên và nó thơm. Thì mình nhắc khỏi bếp. Ngoài cái cách nấu như vậy, mình cũng có thể mang lạp xưởng mình đi hấp ha. Mình để cho nó nguội rồi mình cắt sao. Một trong những nguyên liệu để tạo cái độ giòn và ngọt cho bò bía đó chính là củ sắn. Nhưng mà ở Na Uy củ sắn mua rất là khó, và như Diễm đi chợ Diễm kiếm cũng không có luôn. Vì vậy Diễm dùng cái củ cải của Thụy Điển này. Cái củ cải này thì nó có độ giòn nhưng mà nó không có ngọt như củ sắn và cái mùi nó hơi hăng chút. Vì vậy Diễm sẽ sơ chế làm sao cho cái mùi hăng nó không còn và nó vẫn giữ cái độ giòn. Mình gọt vỏ cho sạch ha, mình rửa lại, sau đó mình cắt ra thành từng lát nè. Còn nếu mà mình tìm được củ sắn đó thì mình dùng củ sắn đúng như nguyên bản của bò bía. Rồi mình cắt ra thành từng thanh như vậy, đừng có mỏng quá ha, mỏng quá thì mất đi cái độ giòn khi mà mình ăn. Công thức này thì mình cần 300g củ sắn hoặc là củ cải Thụy Điển nha. Để cho củ cải nó không có bị hăng thì bây giờ Diễm cho vào trong cái nồi nè, rồi Diễm cho nước vào. Lượng nước là 800ml hoặc là mình cho vào làm sao nó ngập cái củ cải này là được.
Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu ăn ha. Dầu ăn giúp cho khi mà mình trần cái củ cải này nó giữ màu, đồng thời nó bóng nó mướt hơn. Mình bật cái lửa lớn cho cái củ cải này nó sôi lên. Khi sôi á, thì mình đảo đều khoảng 1 phút ha. Thì Diễm thấy vừa. Nếu mà mình thích ăn mềm á, thì mình nấu lâu hơn chút. Nhưng mà cái này mình ăn giữ cái độ giòn rồi thì cái bò bía nó sẽ ngon hơn. Đó, sau 1 phút thì Diễm đổ ra. Diễm để ra cái rây như vậy. Đợi chút xíu mình sẽ mang mình đi xào nha. Như vậy thì củ cải nó không còn cái mùi hăng nữa. Trong thời gian này á, thì mình đi chiên trứng. Diễm có 2 cái trứng gà nè. Rồi mình nêm vào đây một tí xíu muối thôi nha, 1/8 muỗng cà phê. Rồi mình đánh cho trứng gà tan. Mình nêm tí xíu muối cho có vị thôi, không có cần nêm cho nó đậm đà. Diễm lấy một cái chảo nè, cái đường kính của đáy chảo là 22 cm ha. Diễm cho vào đây 1/2 muỗng canh dầu ăn và mình dùng giấy nhà bếp đó, mình sẽ trải đều dầu ra như vậy. Để mình chiên trứng á, nó được đều hơn. Rồi mình bật bếp lên ha, mình để lửa trung bình. Để biết chảo nóng hay không á, thì mình lấy một ít trứng nè, mình cho vô dầu. Mình thấy á, trứng nó sôi lên như vậy là chảo dầu nó đã nóng thì mình đổ trứng vào. Rồi nhẹ nhàng đó, mình trải cho trứng đều. Thật ra chiên trứng làm cho cái món bò bía này cũng không cần phải chiên cho thật là đẹp ha. Nếu mà mình muốn cuốn cái cuốn bò bía nó đẹp á, thì cái trứng mình chiên cho nó đều, nó mỏng đều thì cái cuốn bò nó sẽ đẹp hơn. Nhưng mà Diễm thấy cũng không có cần thiết. Đó, mình cứ trải đều ra như vậy là được. Rồi mình giữ lửa trung bình nha. Để cho trứng nó chín. Nếu mình thích á, mình có thể trở cái mặt ha. Diễm thích ăn cái trứng nó mềm. Vì vậy Diễm chỉ chiên vàng ở bên dưới như vậy thôi. Lấy ra, mình để đây cho nguội chút. Rồi mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Giữ cái chảo vừa chiên trứng đó, bây giờ mình sẽ mang cái củ cải mình đi xào. Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 1 tép tỏi băm. Rồi mình bật lửa trung bình nha. Mình đảo cho tỏi nó thơm. Khi tỏi thơm rồi đó thì mình lấy củ cải mình cho vào. Vẫn giữ lửa trung bình, mình đảo sơ ha, tránh cho tỏi bên dưới nó bị cháy. Rồi tùy mình thích á, mình có thể nêm vào đây 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà. Còn nếu mà mình không có ăn bột nêm á, thì mình không cần cho cũng được. Mình nêm tí xíu cho cái củ cải này nó có cái vị thôi. Rồi mình đảo nhanh ha, khoảng chừng 45 giây cho tới 1 phút á, là mình nhắc khỏi bếp. Như vậy củ cải nó vừa thơm mà vẫn giữ được cái độ giòn ngọt. Lạp xưởng bây giờ nguội rồi thì mình cắt ra thành từng cái lát mỏng. Diễm thấy mình nên cắt từng lát có độ dày khoảng 1 mm thôi. Tại vì nếu mà cắt dày quá khi mà mình cuốn á, nó dễ làm cái bánh tráng nó bị rách. Đó, cắt như vậy là được. Trứng á, thì mình cũng cắt ra thành từng miếng ha. Cái trứng này thì Diễm chia ra làm 3 nè. Rồi mình cắt ra thành từng miếng, nó có độ dày khoảng 2 cm. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị rau. Một trong những loại rau không thể thiếu của bò bía đó chính là lá quế nha. Salad thì tùy mình thích thôi. Có salad thì khi mà mình ăn á, cái gỏi cuốn nó sẽ giòn hơn và nhiều rau thì cũng bổ dưỡng hơn. Mình rửa cho sạch rồi mình để ở đây cho ráo nước. Để cái nước chấm bò bía được thiệt là ngon á, thì không thể nào thiếu cái dầu tỏi và tỏi phi được. Thì để làm cái dầu tỏi và tỏi phi á, Diễm có một cái củ tỏi nè. Mình có thể băm, Diễm á, thì Diễm cho vào cái đồ nghiền này, mình nghiền cho nó tiện, đồng thời cái mùi tỏi nó cũng ra được nhiều hơn. Mình nghiền hết một cái củ tỏi ha. Thì một cái củ tỏi đó Diễm dùng 100 ml dầu ăn. Rồi mình bắt lên bếp đó, mình để lửa trung bình và mình cứ đảo đều, mình phi cho tỏi nó vàng và nó thơm. Khi phi tỏi lưu ý là lúc mà tỏi nó vừa chuyển sang cái màu vàng á, là mình vớt ra được. Mình đừng có đợi nó vàng quá thì lúc mà mình vớt ra nó dễ bị cháy, không có ngon nha. Lấy một cái nồi, bây giờ mình đi nấu cái tương chấm cho bò bía. Tương dùng cho công thức này thì Diễm dùng tương ăn phở hay là tương đen đó. Cái tương này thì cái vị nó ngọt chứ không có mặn lắm nha. Và nó loãng chứ không có đặc sệt. Nếu mà mình không có cân á, thì mình có thể nhìn ở đây. Diễm đông là 100 ml và đầy tí xíu. Còn nếu cân là 150 g. Và mình thấy cái độ sệt nó không có đặc quá.
Mình có thêm là 10 gram tương ớt, thì tương ớt Diễm dùng hiệu này. Có tí xíu tương ớt, không có cay đâu nha. Em nhỏ ăn vẫn được, nhưng mà làm cho cái nước sốt nó sẽ ngon hơn nhiều. Mình có thêm 20 gram đường, cũng tùy cái độ mặn của tương mà mình có thể điều chỉnh nha. 150 gram nước. Và mình có thêm ở đây là 5 gram giấm, Diễm dùng giấm trắng hay là giấm gạo ha. Vì vậy giúp cho tương nó có cái vị chua nhẹ, không phải thiệt là chua nha, nhưng mà chua nhẹ sẽ ngon hơn. Để tạo độ sệt thì Diễm có thêm ở đây là 5 gram tinh bột khoai tây, mình có thể dùng tinh bột bắp hay là tinh bột năng đều được. Mình cho vào đây 2 muỗng canh nước là 30 ml và mình khuấy cho bột nó hòa đều với nước. Để ở đây khi mà nấu tương mình sẽ cho vào. Bắt cái nồi tương lên bếp ha, mình bật cái lửa lớn, mình khuấy đều cho cái tương này nó sôi lên. Khi mà mình thấy sôi thì mình lấy 5 gram giấm mình chuẩn bị sẵn đó, mình cho vào liền. Rồi mình khuấy đều, mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Và mình sẽ nấu cái tương này trong thời gian là 1 phút. Đó, để tương sôi nhẹ như vậy. Sau 1 phút thì mình cho bột vào. Lưu ý là mình đừng có để cho cái tương nó sôi quá thì mình cho bột vào nó khó đều ha. Khuấy đều rồi mình cho bột vào nè. Khi khuấy đều rồi và tương sôi trở lại thì sẽ có một cái độ sệt. Diễm thấy rất là vừa luôn. Tức là Diễm dùng cái tương của ly Kumki ha, và lượng nước như vậy. Đó, thì lúc mà mình để nguội nó đặc lại tí xíu thôi. Như vậy khi mà mình chấm Diễm thấy vừa lắm. Nó không có quá đặc mà cũng không có quá loãng. Mình nhắc khỏi bếp nha. Rồi mình cho liền vào 2 muỗng canh dầu tỏi. Như vậy làm cho tương nó có cái vị béo, đồng thời cái dầu tỏi nó thơm, làm cho tương có cái mùi rất là đặc trưng luôn. Mình khuấy thiệt là đều ha. Như vậy mình đã làm xong tương rồi. Tương này mình có thể làm sẵn hoặc là mình làm mình ăn liền. Tại vì Diễm thấy bò bía mình cuốn ăn nóng cũng ngon. Cái này là Diễm đã để nguội được chút thì mình thấy nó cũng không có đặc lắm. Và mình có đậu phộng rang nè. Ớt thì mình nên băm ra như vậy ha. Rồi mình cho thêm tí xíu cái dầu tỏi lên. Và tỏi phi. Như vậy thì cái tương rất là thơm. Làm đơn giản thôi nhưng mà ngon lắm. Bánh tráng để cuốn bò bía thì Diễm mua được cái loại này, nhưng mà Diễm thấy cũng chưa có được ngon lắm. Cái loại này thì mình cần phải nhúng nước và nó hơi dày, và cuốn xong mình ăn liền, chứ mình để lâu nó cũng dễ bị bở. Trong khi lúc mà về Việt Nam Diễm có mua thử cái bánh tráng không nhúng nước này thì Diễm thấy rất là ngon. Nhất là cho những ai muốn kinh doanh tại vì mình không có cần nhúng nước, mình cuốn xong cái rau nó cũng ẩm thì mình để nó không có bị dính, đồng thời nó không có bị bở nữa. Với cái bánh tráng mà Diễm quay đầu tiên thì mình phải thoa nước thiệt là đều ha, tại vì nó dày, không có nước thì mình cuốn nó rất là dễ bị bể. Và nếu mà mình muốn nó dẻo dai thì mình nên thoa bằng nước nóng. Rồi mình cho xà lách lên nè, đừng có nhiều quá ha. Tiếp theo mình sẽ cho lá quế, nếu mà lá nhỏ thì mình cho 4 lá, còn lá lớn thì mình cho 3 lá. Rồi mình cho củ sắn hoặc là củ cải xào lên trên. Tiếp theo mình cho tép ram nè. Thật ra bò bía không có cần phải cuốn cho thiệt là đẹp như là gỏi cuốn đâu. Đó, rồi mình cho trứng mình có thể xếp như vậy hoặc là mình cho lên cái tép cũng được luôn. Lạp xưởng Diễm thấy người bán thường cho có 1 miếng ở nhà Diễm thích ăn nhiều vậy Diễm cho 3 miếng. Đó, rồi mình cuốn lại thôi. Và như Diễm nói đó, nếu mà mình dùng cái bánh tráng nhúng nước thì mình cuốn xong mình ăn liền. Còn nếu mà mình mua được cái bánh tráng không còn nhúng nước thì mình có thể cuốn sẵn rất là tiện. Vậy là mình đã xong rồi. Với công thức này thì mình cuốn được từ 25 cho tới 30 cuốn bò bía. Bò bía thì thường mình không có cuốn to như là gỏi cuốn ha, nó nhỏ hơn, rất là vừa cầm tay thôi. Mình chấm vô trong tương nè, tương có vị ngọt mặn nhẹ, kết hợp với lại những cái nguyên liệu như là tôm khô, lạp xưởng, rau củ trong bò bía ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những cuốn bò bía thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.